bữa nay là 30 Tết, gửi cho các bạn một bài nhạc xuân. Đón xuân này nhớ xuân xưa. Chúc các bạn năm mới vui vẻ. Đón xuân này tôi nhớ xuân xưa. Một chiều xuân em đã hẹn hò, như ôm tình trong cánh hoa mơ. Đường theo làn gió em nói rằng anh viết tần tơ. Đón xuân này tôi nhớ xuân xưa. Hẹn gặp nhau khi pháo giao thừa. Em đứng chờ tôi trước sông thưa. Tôi đi qua đầu ngõ hỏi nhau tầm xuân đã về chưa. Hương đến xuân đi, xuân về gieo hương nhớ. Xuân qua để tôi chờ. Xuân đến xuân đi, xuân về mang lá hoa. Xuân hoa đường đường tơ. Bước sông hồ như đắm như mơ. Trở về đây khi gió giang mùa. Mong ước tìm cô gái xuân xưa. Cho vơi bao niềm nhớ. Có đâu ngờ xuân vắng người thơ.